Chúng ta có 24 rau tất cả đều có tính đọc và đọc rồi. Nước yến nóng lâu chín sâu, phải nói là bao bì rất là đẹp luôn. Tức anh chị là kẻ đứng đằng sau gây ra bao nhiêu việc. Và sau cái thời gian của trường học thì còn lại thời gian của học thì cô cũng vẫn yêu cầu là có được nói tiếng Anh. Là mình bạn phải có thích cái phương pháp để mình sử dụng quãng thời gian đấy là 20 phút hay 30 phút trong môn này thì mình phải tập trung cao. Mang quốc kỳ Liên bang Nga, quân kỳ lực lượng vũ trang Nga và quân kỳ chiến thắng. Hộ tống khối mang vào là đội danh dự gồm các quân nhân ưu tú đại diện của 3 quân chủng của lực lượng vũ